guys, ayan si Kuya Jerry ng barangay captain ng Hey, this year, man. Ikaw ang kuwan, ha? Siyempre. Punta ka doon sa Anglo Ride, ikaw ang maganda yung mga videos mo, man. Yeah, si Kuya Jerry guys, live oh. Nandito siya sa ating mga Vietnamese ride. BGY. Si Kuya. At ang siyempre, Agila, hindi mawawala yan. Damn yan. Natin si Brian. Nagbabalik. Tayo pa natin yung mga kasama natin guys. Dito tayo sa Vietnamese ride. Na-invite tayo dito. Ano pangalan? Ride po. XDB ride. Yeah. Sir Bobby oh. Yeah. Siyempre, yan, tutulungan natin sila mag-set up, siyempre. Good morning, Mr. Zhang. Hey, how's it going? How are you? All right. Oh, yeah. Salt and Light. That's right. Salt and Light. There's Melissa right there. That's their XDB ride. All right. I need you to move out of the... Set up muna, tulungan natin sila. Okay guys, ayan o. Jesus Swag, Save, Worship, and Glorify. Ating representative today guys. Yun o. Ayan na guys o. Yan si Kuya... Yeah, Agila yan o, lakas yan. Si Kuya Ruel. Ruel, payumo ng Agila. Lakas yan guys. Yun o. Swaggy P. Guys, so marami na yung mga riders dito sa XDB. Madami na mga riders. No? Kuya Daniel. Din yan, no? Adobo Belo. Yes, sir. Lakas ang mga yan. Sir Ben. Yan. Si Kuya, oh. Kuya, kamusta? Inaantay nga namin eh. Tawa, batiin mo nga. O pero si Kuya, inaantay ka na. Oh. Siya pa naman ang pasimuno. Yan, Adobo Belo. XDB. Ayan guys. Riders for the day. Okay guys, ayan na. Group picture na daw, group picture. Yun si Jang. Top ang malakasan guys, so si Kuya Joe. Ayan. Sana sir, you know. Grupo nila. Sabi niya eh, siya nga ang pasimuno eh. Wala pa eh. Baka naligaw. Kasi yung GPS doon tinutulong. I know, doon nga rin ako nagpunta kanina eh. Tapos mabuti may... Yun, no? Natin. Yun, no? Ayan na, go na. Go na guys. Okay guys, nandito ang mga pangmalakasan. Ayun o. Okay guys, oh, ayan o. Focus at Banayad live oh. Dito tayo. At syempre nakita na natin ang Uberelo. Ayun o. Ganda o. From Banayad, syempre Miss Jackie. At syempre si Lilet. At si Sir Yoyong oh. Live oh. Hey. Pahawak nga, Sir Yoyong. Live, nakita rin sa bakas. Buhay ka pa. Paplos. Buhay ka pa. Living legend. Living legend. At syempre, ang idol ko si Sir Bernard. Idol natin na, Sir Bernard ng Banayad. Dito tayo sa mga pangmalakasan, syempre. Yun, oh. Tara lang, guys. Vietnamese ride to, guys. Ano ba to? Vietnamese ride o Filipino ride? Filipino ride na pala ito. Hindi pala nilock ni Mike. Sabi ko, bakit ang ano ng flow ng ano ko? Wala pala, hindi pala nakalock. Nilagay lang pala yung
Ito guys, si Sir Jigs ng barangay. Hello, sir. Ang matindi yan. I know. Barangay, yun oh. Sir Dennis oh. Nakita rin ulit oh. Basta sir. Ano ba nang iba na? Pa-birthday yan yun. Yun oh. Sorry, Jackie, wala kang pa-birthday ngayon. Live ang Filipino riders, hindi na Vietnamese guys. Yun oh. Guys, sila, kumalas na yung mga Pilipino, hindi na sumali sa Vietnam ride. Ha? Halika na. Quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay. Anh ơi anh à, anh bao bùa gì mà lại làm em yêu vậy. Baby, em nói từ đầu baby can you stay. Mai đi coi ngày, sau cái ngày nào cả nhà mình đóng con vậy. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế trong em có hâm không? Điên lắm, nhưng ngày vô nhà thương, nhưng ngày vô nhà thương, nhưng ngày vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình tang tang tình tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em. Kuya Yoyong. Dari ng Banayan. Yeah. Nakalimutan. Siyempre, sir. Dito tayo doon. Thank you. Giờ để anh tính sao? Anh tính sao? Giờ để anh tính sao? Official sack, boss bike. Yun oh. Kuya Elmer oh. Uy, triple crown oh. Photo bomber right here. Photo bomber right here. I don't see the other guy. Four of us. Yay. Thank you. Yay! Right here guys. The triple crown ladies over here. Yep. And this guy. Okay, And this guy. And those guys right there. Yep. Anh tính sao? Giờ để anh tính sao? XDB rider. Right here. XDB. Em cũng chẳng biết thế nào. Hôm nay Yep. có tim xuyên qua trời đêm, anh như tên cực hiếm xuyên ngay vào tim. Ai chết em rồi, ai chết thật thôi. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, nói thêm một câu nữa có khi khiến anh buồn. Nếu em làm như thế trong em có hâm không? Điên lắm, nhưng ngày vô nhà thương, nhưng ngày vô nhà thương, nhưng ngày vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình tang tang tình tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình tang tang tình tang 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 tình. Anh tính sao? Giờ để anh tính sao? Anh tính sao? Giờ để anh tính sao? Yay! Yan. Ito, si Kuya Gary oh. Sir Gary. Hello. Hello. You guys come back to business. Ito, inabot na namin. At syempre, ito, ang ating boss, si Boss Bike. Sir. Hindi ako makapag-bike, mate. Hi, Dea.
There! You riding a bike today? O, ikaw muna mag-bike up. Ako muna mag-drive ng sakyan mo. At syempre, nandito ang ating mga tropa pips. Ito si Boy Tikas. Ayan, idol natin si Tim Cabalen. Ayan, sila no. Sino ito? Yun, no? Up guys, snack muna dito tayo. Meron daw pa soup na balita natin. May pa, nagluto daw si Robin. Ira Lopez, oh. Ayan, oh. Live, oh. Guys, Ira Lopez live, oh. Napadayo ng Vietnam. Oh. Si Kuya Joe, oh. Chill ride lang kami ni Kuya Joe, siyempre. Sir Jigs, oh, BGY, oh. Hello, sir. Idol natin sa pagbablog yan. Subaybayan yan. Yan. Sir Jigs. Pogi. Ayos. O sige, pwede na kayong gumalaw. Guys, kasama natin ang mga Boss Toyo Gang dito live sa ito leader. You know? Uy. Thank you, sir. Thank you, sir. No, you're good. You're good. You join them. Join them. Yan. Kuya, sali ko ulit dyan. Sali natin si Mr. Mr. Lee. Yun. Pasok. Okay, thank you. Alright. Okay, go. Okay, let's go. Guys, nandito sa Vietnam ngayon live. Dito tayo sa Fernwood, kung saan nakatira si Boss Brian. Ayan, oh. Dito nakatira sa subdivision ni Boss Brian, guys. Ayan, oh. Go na. Punta kayo ron. Selfie tayo, selfie. Oh, selfie yun. Mas maganda rin yung view. Carmel Valley, oh. Ito si Idol. Idol, selfie rin tayo. Selfie. Ship. Đừng khóc như thế, xin đừng khóc như thế. Bao nhiêu niềm đau chôn giấu, mong ngày sẽ trôi mau. Đời phong ba, độc thân bước chân sơn hà. Buổi sáng hôm ấy khi còn trắng sương bay, ta như lạ gió phiêu lãng mang hành lý thương nhớ. Chẳng sao đâu, sầu bi có khi còn lâu. Tao với thằng Hà Tao. Hà Tao. Hà Tao. Hà Tao, đi đi. Hà Tao, Hà Tao. Tulak. Giờ tung bay khúc nhạc mê say nỗi lòng tha hương vững đường tương lai, ước rằng ngày mai nắng lên ta sẽ quên. Đây là em gì ơi, ở lại và yêu được không, yêu được không. Thật lòng này ta chỉ mong bên dòng sông người có nhớ có trông. Lakas si Kuya Joe, lakas oh. Go. Lakas oh, ayun oh. Đời này thật là vui biết bao, trời cao núi xanh mây ngàn sao. Khi bánh xe còn lăn bánh, ta sẽ vòng với cuộc sống hối hả. Qua đây mộng ước thanh xuân đã trôi qua, ta ngại va chạm khi nhiều lần dối trá. Nhận lời áp lực bởi công việc muốn đi xa, vứt hết một lần trước khi nhìn đời thoái hóa. Tự do tự tại như trên trời và thi ca. Đời nhiều lúc ta
thấy rất nhiều trò. Theo ta san tay ấp lấy các bầu trời, hỡi bạn thân ơi lá bù rơi khát vọng ra khơi. Chúng mình đi chơi bước thật hiên ngang, lối về lên đai trắng cằn cao sang, lối lòng giang trang và người ta trống cánh buồm phiêu du chiếc thuyền đông đưa những ngày xa xưa bé nhỏ hay thưa mẹ thưa cha dần con đi học mới về. Giờ tung bay khúc nhạc mê say nỗi lòng tha hương vững đường tương lai, ước rằng ngày mai nắng lên ta sẽ quên. Này là em gì ơi, em gì ơi, em gì ơi, ở lại và yêu được không, yêu được không, yêu được không. Thật lòng này ta chỉ mong bên dòng sông người có nhớ có trông. Việc gì phải ôm buồn đâu, riêng mình ta nụ cười nở muôn ngàn hoa, muôn ngàn hoa, muôn ngàn hoa. Cuộc đời này thật là vui biết bao, trời cao núi xanh mây ngàn sao. Này là em gì ơi, em gì ơi, em gì ơi, yêu được không, yêu được không, yêu được không. Lòng này ta chỉ mong bên dòng sông người có nhớ có trông, có nhớ có trông. Việc gì phải ôm buồn đâu, chỉ mình ta nụ cười nở muôn ngàn hoa, muôn ngàn hoa, muôn ngàn hoa. DJY guys. Ay, Lakas yan. Wala, pagod na nga. yan. Like and subscribe. Yun, no? Ang hindi mag-subscribe. Mamalaksin. Yun. So what do you do? You're the what? I'm a supporter. I support my domestic partner's crazy idea. Wow. We need a wife like that. Yeah, we got it. Okay, we got it. The best wife ever. So he gets to go and be. Yeah, thank you. Thanks for coming. Idol ko yan. Taga-Napa pa yan, guys. Oh. Layo pa lang yung pinanggaling. Yeah. No, he said. Yeah. You're from Napa. You know that, right? They help us at Carmel Valley. Malakas, oh. Double-double, oh. Double. Dapat double. Double in and out. Back to back. Triple double with cheese. With cheese yan. Lakas nito, guys. Yan. Sir Bernard, oh. Special guest, oh. Ride your bike in Pa-barbecue doon, syempre. next to you XDV ride. Pacific Ocean. Sa diretso, may mga mountains. Big Fish Bridge. Carmel, double. Oh, Banayad Cycling, yun. Yun. Nandito tayo ngayon, nakikita natin si Diwata. Kung ano pinagkakaguluhan nila dito, guys. Live. Ayan, oh. Ito. Ayun, si Diwata, nagpa-barbecue. Tayo, sila. Party, chika-chika. Ito. Si Bob Joe. Bob Joe. Yeah, what's up, son? Ito tayo. Sa lake. Ito guys, si Ting Ting. Ting Ting, ang balita. Nangali na pala isa eh. Meron pa nagbo-boating doon guys. Sarap oh. Hello. There. Hi. Ito pala guys, si Diwata. Sir, kamusta ang iyong bagong branch dito sa QC? Ano masasabi? Ano masasabi mo, sir? Okay lang.
Okay guys, ayan sila. Mga diwata natin. Ayun, may pa-swimming pa si Diwata dito. Live. Model. At ayun na nga, si Sir Bam. Yeah. Shout out, Mark. XBD ride, annual ride. Ito sila guys, oh. Malalayo ang mga tingin. Ito ha, iba pala tinitingnan. Ayan, mga mechanic. Mechanic sabi. Ito natin guys. Mechanic pala to eh. Mechanic. Kamusta pare? Maya mo rin. Taga Bacolod. Bacolod. Angeles kami. Angeles kayo. Paano ka manyaman kaya kayo? Guys, may nakita tayo dito sa Depende na nga mo mong ganyaman. Kitang banda area. Balo. Doon ang mga barangay. Maraming team ngayon guys. Sila. Pero naka 30 lang ko nga rin. Sila kami nakarating dito. Ito guys, artista natin. Yung Diwata. Lalo na to. Salt flashlight. Yun o. Subscribe. Salt flashlight ha. Iniba na. 2.0. Iniba na pangalan. Anong beta day? Revision day. Subscribe sa baba. Salt flashlight. Don't pay your link. Salt flashlight. Ayan guys. Everybody, Western Wheeler, go! Ayan ating kabalin, si Lilet. At si Sir Anthony. Ayan. Vin. Oh, si Mike. Ba't wala si Mike? Nako, nandoon nag-mag-ride yung sa King Mount Hamilton. Ba? Palag yung kay kang Mike. Kid. Lot. Mike. Oy, Mike. Ah, si Kuya Joe. Oh. Ayun, no? Yun. At syempre, sila Kuya Gary, ang ating pamalakasan. At si Sir, yun. Yung bike check na guys. Scott. Bike check, Scott, no? It's not your bike, but okay. Lupit. Yun, no? At ayun na nga, binike check na ni Kuya Gary ang bagong Scott. Wow! Yan, eh, no? Lupit. Tagahawak lang ako. Tagahawak lang si Kuya Gary. Pang ano lang, eh. Mga yan. Mga ilang kilo, sir? 17, baba pa? Wala 17. Hindi, magkano na presyo na.